Chào mừng các bạn trở lại với kênh của Kiwi. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc chú chim hồng hạc này. Các bạn có thể sử dụng làm móc khóa, hoặc có thể kéo dài một chân của nó, sau đó dùng để đánh dấu sách. Nhìn cũng đáng yêu đúng không các bạn? Bây giờ chúng ta cùng bắt tay vào làm thôi. Để móc phần đầu, chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật móc kết hàng. Đầu tiên, tạo một vòng ma thuật. Móc một bính. Sau đó, móc vào vòng ma thuật 8 mũi móc đơn. Một mũi móc đơn. Hai mũi móc đơn. 3 mũi móc đơn. 4 mũi móc đơn. 5 mũi móc đơn. 6 mũi móc đơn. 7 mũi móc đơn. Và 8 mũi móc đơn. Hoàn thành vòng đầu tiên, chúng ta sẽ kéo chặt sợi len để đóng vòng ma thuật lại. Kết thúc hàng 1, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó lên một bính. Bắt đầu hàng thứ hai, móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Dùng kim để đánh dấu mũi móc này lại. Sau đó, tiếp tục móc vào chân móc đầu tiên thêm một mũi móc đơn nữa. Như vậy ta có 2 mũi móc đơn cùng một chân. Mũi này được gọi là mũi tăng. Ở 7 chân móc còn lại của hàng, mỗi chân móc một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ hai, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, móc lên một bính. Tiếp tục móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi này lại bằng kim. Chân mũi tiếp theo, móc một mũi móc đơn. Tương tự, các chân mũi còn lại, mỗi chân đều móc một mũi móc đơn. Như vậy, hàng này ta có tổng cộng 16 mũi móc đơn. Tương tự như hàng thứ 3, hàng thứ 4, hàng thứ 5, các bạn cũng móc mỗi hàng 16 mũi móc đơn. Kết thúc hàng thứ 5, móc vào chân móc đầu tiên một mũi trượt. Móc lên một bính.
Bắt đầu hàng thứ 6, móc một mũi giảm, luồn kim qua tép trước của chân móc đầu tiên và tép trước của chân móc thứ hai. Sau đó lấy len và kéo qua 2 vòng trên kim. Chúng ta hoàn thành mũi giảm đầu tiên và dùng ghim để đánh dấu mũi này lại. Tiếp theo, tiếp tục móc một mũi giảm. Ở hàng này, chúng ta móc tổng cộng 8 mũi giảm. Kết thúc hàng thứ 6, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Móc lên một bính. Bắt đầu hàng thứ 7, móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn, dùng kim đánh dấu mũi này lại. Ở các chân móc còn lại, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Tổng cộng hàng này có 8 mũi móc đơn. Hàng thứ 8 và hàng thứ 9 thực hiện tương tự như hàng thứ 7, mỗi hàng móc 8 mũi móc đơn. Kết thúc hàng thứ 9, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, chừa một đoạn len dài và cắt. Chúng ta hoàn thành xong phần đầu. Để bắt đầu móc phần thân, đầu tiên móc lên 5 bính. 1 2 3 4 5. Để bắt đầu hàng thứ 2, chúng ta sẽ móc mũi đầu tiên vào bính thứ 2 tính từ kim móc. Móc vào bính đó một mũi móc đơn. Dùng kim đánh dấu mũi móc này lại. Ở bính thứ 3 và bính thứ 4, móc vào mỗi bính một mũi móc đơn. Một, 2, ở bính thứ 5, móc 3 mũi móc đơn vào cùng một bính đó. 1 2 3. Xoay sang phía kia, chúng ta móc lại vào bính thứ 4 một mũi móc đơn. Tiếp tục móc vào bính thứ 3 một mũi móc đơn. Cuối cùng, móc vào bính thứ 2 một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ 2, bắt đầu hàng thứ 3. Tháo ghim ở trong móc đầu tiên ra và móc vào đó một mũi tăng.
Sau khi móc xong mũi đầu tiên, đánh dấu lại bằng ghim. Hai chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Ba chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi tăng. Một mũi tăng. Hai mũi tăng. Ba mũi tăng. Hai chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Ở hai chân móc cuối cùng, mỗi chân móc một mũi tăng. Kết thúc hàng thứ ba, bắt đầu hàng thứ tư, móc vào chân móc đầu tiên một mũi tăng. Đánh dấu mũi đầu tiên lại. Ba chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Chân móc kế tiếp, móc một mũi tăng. Chân móc tiếp theo, móc một mũi móc đơn. Lặp lại cụm một mũi tăng, một mũi đơn thêm hai lần nữa. Hai chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Ở bốn chân móc còn lại, lặp lại cụm một mũi tăng, một mũi đơn, thêm hai lần nữa. Kết thúc hàng thứ tư, bắt đầu hàng thứ năm. Móc vào chân móc đầu tiên, một mũi móc đơn. Đánh dấu mũi này lại. Các chân móc còn lại, móc mỗi chân một mũi móc đơn. Tổng cộng hàng này ta có 22 mũi móc đơn. Thực hiện tương tự ở hàng 6, 7, 8. Mỗi hàng móc 22 mũi móc đơn. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 8. Kết thúc hàng 8, chừa một đoạn len dài và cắt len. Để móc phần chân, đầu tiên,
Chúng ta móc 4 mũi bính. Sau đó móc một mũi trượt vào bính đầu tiên. Kéo xiết lại. Tiếp tục móc 4 mũi bính. Sau đó móc một mũi trượt vào bính đầu tiên. Lặp lại như vậy thêm một lần nữa. Móc lên 4 bính. Móc một mũi trượt vào bính đầu tiên. Cuối cùng chừa một đoạn len dài, tương đương 30 cm và cắt len. Cột chặt hai sợi len lại với nhau. Tương tự, làm thêm một phần chân nữa, nhưng không chừa một đoạn đuôi dài. Để móc phần cánh, đầu tiên, chúng ta móc lên 6 bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo, móc vào bính thứ 3 tính từ kim móc. Một mũi kép đơn. Để thực hiện mũi kép đơn, xoắn một vòng len, cầm kim qua bính thứ 3, kéo len qua. Sau đó kéo len qua 2 vòng đầu tiên trên kim móc, sau đó kéo qua 2 vòng cuối cùng. Ở bính tiếp theo, ta móc vào đó một mũi nửa kép. Mũi nửa kép thực hiện tương tự như mũi kép đơn, nhưng chúng ta không kéo len lần lượt mà kéo một lần qua cả 3 vòng trên kim. Ở bính tiếp theo, móc một mũi móc đơn. Bính cuối cùng, chúng ta móc một mũi trượt, chừa một đoạn len ngắn và cắt. Cột hai sợi len thừa thật chặt lại với nhau. Sau đó dùng kéo cắt. Phần nhô ra các bạn có thể hơi qua lửa. Tương tự làm thêm một phần cánh. Để móc phần mỏi chim, sử dụng len màu đen, tạo vòng ma thuật. Và móc vào đó 4 mũi móc đơn. 1, 2, 3, 4. Kéo sợi len siết lại để đóng vòng ma thuật. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Móc lên một bính để bắt đầu hàng tiếp theo. Bắt đầu hàng thứ hai, móc một mũi tăng vào chân móc đầu tiên. Chân móc kế tiếp móc một mũi móc đơn. Hai chân móc còn lại lần lượt móc một mũi tăng và một mũi đơn.
Sau khi móc xong mũi đơn, ta tiến hành đổi màu len. Dùng len màu trắng. Cột vào sợi len màu đen. Sau đó, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên bằng len màu trắng. Móc lên một bính. Bắt đầu hàng thứ 3. Móc một mũi đơn vào chân móc đầu tiên. Đánh dấu lại. 5 chân móc còn lại, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Sau khi móc xong mũi cuối cùng của hàng thứ 3, chúng ta cắt bỏ những sợi len dư. Các bạn chừa một khoảng ngắn. Đừng cắt quá sát. Sau đó lộn mặt phải ra. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Móc lên một bính. Bắt đầu hàng thứ 4. Móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. 5 chân móc còn lại, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Kết thúc hàng thứ 4, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên, chừa một đoạn len ngắn và cắt. Dùng kim móc để giấu đoạn len thừa vào trong. Hoàn thành xong phần mỏ. Bắt đầu phần khâu ráp. Đầu tiên chúng ta sẽ khâu phần thân.
Dùng kim khâu luồn qua tép trước của chân móc tiếp theo. Sau đó luồn qua tép trước của chân móc đối diện. Kéo xiết sợi len. Tiếp tục luồn kim qua tép trước của chân móc tiếp theo và tép trước của chân móc đối diện. Lặp lại như vậy tổng cộng 7 lần. Chúng ta sẽ chừa lại 8 chân móc. Tiếp theo, nhồi bông phần đầu và phần thân thật chặt. Khâu phần đầu và phần thân lại với nhau.
khâu dấu và cắt các sợi chỉ thừa. Dùng phần chân có đoạn len dài để khâu vào thân. Sau đó nối với phần chân kia và cắt các đoạn chỉ thừa. Dán phần mỏ vào đầu, ở khoảng giữa hàng thứ tư và hàng thứ năm. Tiếp theo, dán hai cánh vào vận thân. Cuối cùng, chúng ta sử dụng mắt 5mm để dán vào đầu. Đến đây là hoàn thành. Hẹn gặp lại các bạn ở các clip sau.